Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đây chắc chắn là một bộ truyện hủy diệt tam qua, nhưng lại để cho người ta không thể ngừng xem. Một cặp anh em xấu xa, rất người ăn thịt người. Đầu óc bệnh họa, dù là từ chỗ nào, tất cả đều không thể chấp nhận được. Kỳ lạ là tất cả những người chơi với họ đều để lại đánh giá về tình yêu đích thực. Anh ta là Enderzu, người được đánh giá cao tới 96% trên Steam trong quan tài của Ashley và Enderzu. Không nhiều lời nữa, chào mừng đến với thế giới vừa biến thái vừa gây nghiện này. Thế giới ma quỷ. Trong cơn gió đêm, một đôi nam nữ nắm chặt tay nhau, đi về phía bãi đỗ xe. Di chuyển nhẹ nhàng, giống như một đôi tình nhân vừa mới rơi vào tình yêu. Khi bước lên đỉnh dốc, túi na lan trên tay cô gái đột nhiên bị rách. Hai thứ tròn trịa dưới cái nhìn của họ. Lăn xuống đáy dốc. Rất ngạc nhiên, đó chỉ là hai hộp sọ người. Hai người không nói nên lời, chàng trai nói trước, anh ghét em. Không phải lỗi của em, cái túi tự rách mà. Anh không quan tâm. Trong tiếng nói của hai người, cô gái không cam lòng nhặt hộp sọ lên, sau đó lái xe ra ngoài. Dưới ánh đèn xám, họ vẫn đang cười và tranh đua. Cuối cùng họ như những đứa trẻ ném hai cái đầu lâu xuống biển tối đen. Trong mắt hai người, tất cả dường như là chuyện thường ngày. Nhưng điều mọi người không biết là hai người đang ôm nhau này thật ra là anh em ruột. Và hai cái đầu tròn đó chính là cha mẹ ruột của họ. Tại sao lại như vậy? Lý do quá điên rồ. Nói ra thì có lẽ bạn sẽ không tin. 3 tháng trước, trong căn phòng hôi thối, một thiếu nữ bị cơn đói hành hạ đến hôn mê. Đột nhiên mở mắt, nhìn xung quanh, ngoại trừ rác thải sinh hoạt thối rữa, chỉ còn lại người anh trai bị đói đến mềm nhũn như bùn. Trong tiếng nói chuyện bất lực của hai người, em gái tên là Ashley, anh trai là Enderzu. Hai anh em không biết tại sao lại bị nhốt trong một căn hộ tồi tàn. Trong vài tháng, bố mẹ không nghe điện thoại, giao hàng không giao đến nhà. Hai người đang trên bờ vực chớt đói. Ngay khi em gái Ashley muốn lục đống rác để tin gì đó lập bụng, chuyện thú vị đã xảy ra. Cô ta tìm thấy một lon cà chua tươi. Cô ta muốn cùng với anh trai Enderzu chia sẻ niềm vui này. Không ngờ đây chính là thứ anh trai Enderzu giấu kỹ. Anh ta muốn thưởng thức món ăn này sau lưng em gái. Anh trai rất đề phòng em gái của mình. Nhưng điều kỳ lạ là, miễn là yêu cầu của em gái, anh trai đều đồng ý vô điều kiện. Cà chua đóng hộp sắp được hai người thưởng thức thì cửa phòng lại vang lên tiếng gõ mạnh. Thật là một ngày đẹp trời. Hai người còn sống không? Này, nếu không nói gì nữa, tôi sẽ coi như các người đã chết. Tôi không đưa thức ăn cho người chết. Ashley không vui kéo tay nắm cửa, tức giận mắng. Cũng chưa từng thấy anh đưa thức ăn cho người sống. Người gõ cửa là nhân viên bảo vệ phụ trách hoạt động hàng ngày của căn hộ. Đáng lẽ phải định kỳ tới đưa đồ. Nhưng trong mấy tháng qua, anh ta chưa bao giờ tới. Ashley chất vấn như thế nào anh ta cũng không quan tâm. Bất đắc dĩ Ashley đành phải ăn xong súp cà chua trước. Khi hai anh em chuẩn bị lấy món ăn cuối cùng, bên cạnh lại truyền đến âm nhạc kỳ lạ. Không biết là đói đến ngất xỉu hay là bị cách ly đến có chút nhàm chán, hai anh em đáng lẽ phải vô hình trên đời quyết định đi xem phòng B. Đang làm gì? Tháo kệ sách, treo qua ban công dưới ánh nhìn của hai đôi mắt tò mò. Căn taxi đang bày chợ. Triệu hồi ma quỷ. Gã này không phải đói chót rồi sao? Nhưng ngay sau đó cả hai cũng bày tỏ sự thấu hiểu. Dù sao trong tuyệt cảnh, có chút hứng thú nhỏ vẫn là có thể hiểu được. Cả hai thất vọng trở về. Sau khi thưởng thức món ăn cuối cùng, đã mở live stream tin tức trong chương trình phát sóng. Cuối cùng họ cũng biết được căn hộ này đến cùng đã xảy ra chuyện gì. Khu này lúc trước do một công ty cấp nước quản lý thu hoạch không tốt, dẫn đến bể nước của căn hộ bị nhiễm ký sinh trùng. Đến nay đã có 53 người chết. Để đảm bảo an toàn cho công dân, thời gian phong tỏa sẽ được kéo dài thêm 2 tuần. Hai anh em sắp chết đói sau khi nghe tin này, càng rơi vào tuyệt vọng vô tận. Nhưng ngoài tuyệt vọng, họ còn có thể làm gì nữa? Anh trai quyết định mặc kệ một lần nữa, kéo em gái đi ngồi. Ngoại trừ đói, còn có một loại ký ức khác còn nghẹt thở hơn. Tra tấn hai người. Giấc mơ đưa Ashley trở về khi trước. Cô ta nắm tay mẹ,
Cầu xin bà ấy có thể cho mình rời đi cùng, nhưng câu trả lời là đừng nói nữa. Tôi không uống gì cả, không uống rượu, không uống đồ bị ong nhiễm, không uống gì cả. Xe buýt sắp qua trạm rồi, nhẽ ra con và Andrew nên đến bên chúng ta muộn hơn. Cùng với tiếng cửa phòng nổ tung, chỉ còn lại một mình Ashley. Những lần xét nghiệm máu không bao giờ kết thúc, thay thế cho sự chờ đợi tuyệt vọng. Lúc đầu còn có y tá tuần tra tới liên lạc hỏi thăm. Cuối cùng cô y tá cũng biến mất, ngay cả điện thoại của mẹ cũng sắp không gọi được nữa. Đừng nói những lời dối trá như sắp chết đói nữa. Con chỉ biết mỗi ngày nằm trên giường và tận hưởng. Có gì để phàn nàn nữa không? Căn hộ mới gần đây đang được cải tạo. Dù sao thì mẹ cũng rất bận. Đừng gọi cho mẹ nữa, mẹ sẽ không trả lời nữa. Âm thanh vô tận trong tai nghe làm gián đoạn cơn ác mộng. Giống như tất cả những người bình thường, đến thành phố này liền bắt đầu tê liệt dọn dẹp phòng, muốn giả vờ bận rộn, ngừng suy nghĩ về những nỗi buồn sâu thẳm trong xương tủy. Cuối cùng cô ta cũng không chịu nổi, bất tỉnh. Lúc tỉnh lại đã nằm trong vòng tay anh trai rồi. Trong lúc hoảng hốt, nghe được báo cáo thức ăn trong căn hộ đã được giải quyết như thế nào. Người nhà bị cách ly không cần lo lắng. Nếu như không vâng lời và nhất quyết muốn trở về, vậy thì chỉ có thể mời các ngươi ăn súng thôi. Lời cảnh cáo quá mức này. Tôi đã từng nghi ngờ Ashley đã xuất hiện ảo giác. Nhưng những điều dưới đây hoàn toàn làm tôi ngạc nhiên. Chuông điện thoại vang lên, đánh thức Ashley đang ngủ. Anh trai Andrew trả lời điện thoại. Tôi có thể nghe thấy từ giọng điệu dịu dàng của anh ta. Người gọi dường như có chút mơ hồ với anh trai. Nhưng khi vẻ mặt của Andrew bắt đầu trở nên buồn bã và mèo mó, tôi tin rằng cuộc gọi đó đến từ bạn gái của anh ta. Ashley cố gắng chống đỡ thân thể yếu ớt của mình, cười nhạo anh ta. Xem ra là sắp bị chia tay rồi. Giọng điệu đó không giống hai anh em mà. Giống như được giải phóng hoặc phấn khích hơn. Tình cảm của hai người dường như đã có một sự thay đổi tinh tế. Andrew không muốn tranh luận, để lại một câu kết cục này là do ai gây ra. Anh nghĩ em biết rõ hơn anh đấy. Sau đó im lặng rời đi. Khoảng cách khó chịu này vẫn chưa kết thúc. Hai anh em bị tra tấn vì đói. Những ngày hôn mê, hai người không hẹn mà cùng sinh ra ý nghĩ tự sát. Cứ nhảy xuống từ đây, thịt nát xương ta. Chúng ta có thể ở bên nhau mãi mãi, có lẽ còn có thể nằm trong cùng một quan tài. Lời nói ra, thật là thái quá, nhưng đúng là có chút lãng mạn. Đây là một cuộc trò chuyện vô lý. Chắc chắn là do Ashley nhìn thấy trên mặt vô tận khao khát. Em gái này không nghiêm túc chứ. Khi họ đang rắc rối, lại có tiếng nhạc lạ từ phòng bên cạnh phát ra. Hai anh em tức giận. Tới chớt không thể yên lặng sao. Nhưng lại có tiếng gầm kinh khủng. Như thể trái tim có linh cảm, mạnh mẽ chống đỡ thân thể yếu ớt của mình. Họ lết đến ban công bên cạnh. Nhưng khác với lần trước, giữa phòng thật sự xuất hiện ma quỷ. Người đàn ông phấn khích nhìn về phía ác quỷ, nói ra nguyện vọng của mình. Xin hãy để tôi ra khỏi đây và được tự do. Nhưng anh ta hoàn toàn quên mất, anh ta không có lễ vật để dâng. May mắn thay, con quỷ đã thực hiện mong muốn của anh ta. Thật không may. Tự do của anh ta là cái chết. Hai anh em bị một cảnh trước mắt kia ngạc nhiên không nói nên lời. Họ rời đi, nhưng khi con quỷ biến mất, hai người không hẹn mà cùng phá cửa sổ tiến vào. Anh trai nói muốn tìm chút đồ dùng. Còn em gái nhìn thấy thi thể nằm trên mặt đất, không thể không nói một câu. Thật sự có rất nhiều thịt. Không phải chứa. Tôi vẫn chưa thoát khỏi phản ứng quá khích này thì anh trai Andrew lại một bên lương tâm bất an nói thái quá, một bên nghe theo mệnh lệnh của tình yêu, bắt đầu phân mảnh thi thể. Thông thường đến đoạn không bình thường này, trò chơi thông thường sẽ bỏ qua, hoặc trong một đoạn phim hoạt hình tối giả. Nhưng trò chơi này lại chọn cách ngược lại. Từ cách tách rời, các phương thức phân xác đều được làm rõ từng cái một. Và toàn bộ quá trình này đều do chính người chơi tham gia. Nếu không phải tôi đã xem rất nhiều chương trình về luật pháp, tôi gần như nghĩ đây chính là quy trình giết người thực tế. Nhưng thực ra, cách anh ta xử lý xác chết trong trò chơi rất chuyên nghiệp. Có một khoảnh khắc tôi thật sự nghĩ rằng tác giả không cập nhật có lẽ là do sợ là bị bắt rồi. Quy trình trò chơi không thể giải thích, đồng thời cũng không khuyến khích người chơi chưa đủ tuổi bắt đầu trò chơi này ngay bây giờ. Trong quá trình xử lý thi thể, hai anh em này hoàn toàn không có cảm giác sợ hãi. Một số lúc, biểu cảm thậm chí còn xuất hiện niềm vui thích. Và niềm vui này đạt đến cực khoái. Andrew muốn nôn.
Ashley lại chặn miệng anh ta, bắt anh ta ăn miếng thịt trong miệng. Nốt đi, trong khoảnh khắc đó, họ quên mất đó là thịt người, tận hưởng cảm giác hạnh phúc khi no. Nhưng sau đó lại vô tình nói ra hai chữ, khiến cảm xúc của họ như rơi vào hầm băng, lại rơi vào lúng túng. Anh trai đột nhiên quay mặt rời đi. Hai chữ đó dường như đã chạm đến vảy ngược của anh ta. Đó thực ra là tên lúc nhỏ của Andrew. Anh ta rất ghét bị người nhắc đến cái tên này. Đặc biệt là em gái anh ta. Hạnh phúc đã lâu không được ăn no, khiến hai anh em rơi vào giấc ngủ lười biếng. Đáng tiếc là, cũng chính là cảm giác no này, nó cho Andrew cơ hội suy nghĩ bình thường. Anh ta bị mang về ký ức tuổi thơ bất hạnh đó. Lúc đó Andrew mới 12 tuổi. Không biết nói dối mấy. Nhưng em gái nhỏ hơn anh ta vài tuổi, lại có tính chiếm hữu khác với người thường. Sau khi biết anh trai có một em gái hâm mộ Lie, sinh ra một cơn ghen tuông không thể giải thích được. Không ngừng cầu xin anh trai cho cô em gái hâm mộ nhỏ này một bài học nhỏ, anh ta quyết định đem em gái đó lừa tới căn cứ bí mật của hai anh em, nhốt một đêm. Theo chủ nghĩa yêu thương em gái vô cùng, Andrew chọn dung túng cho hành xấu này. Đúng rồi, em gái nhìn thì có vẻ ngây thơ nhưng lại rất độc ác. Andrew không biết mình sẽ bước vào một vòng xoáy tội ác không lối thoát. Buổi tối, em gái đến như đã hứa. Theo kế hoạch, ba người chỉ chơi trốn tìm ở căn cứ bí mật thôi. Khi đến lượt Andrew đóng vai một con ma, Ashley lại lừa cô bé vào trong. Sau đó gọi cho anh Andrew. Andrew tưởng đây là trò đùa, nhưng không ngờ em gái lại khóc. Vô lý, Andrew đã chặn lỗ khóa bằng một khối gỗ. Ashley với Andrew chỉ nhốt có một đêm thôi. Được chứ, tiếng cười xen lẫn tiếng khóc. Andrew tỉnh dậy. Cuối cùng lương tâm của anh ta đầu hàng trước. Khập khiễng đến bên đầu giường của em gái, muốn tự hại. Nhưng không giống như Andrew nghĩ. Không phải chỉ ăn một người sao? Nó cũng giống như khi chúng ta còn nhỏ, chơi trò phiêu lưu từng chơi thôi mà. Andrew và Ashley sẽ luôn an toàn, phải không? Lại là cái tên đó. Andrew, sau khi nghe thấy cái tên đó, lập tức bình tĩnh lại. Có vẻ như đã được xoa dịu, nhưng vẻ mặt giống như bị sốc hơn. Ngày hôm sau, Ashley vừa tỉnh dậy liền phát hiện anh trai mất tích. Tin thấy anh ta đang ở nhà hàng xóm kế bên. Hóa ra anh chàng này vẫn còn nhớ. Phải thoát khỏi căn hộ, vậy không thể không bắt đầu nghiên cứu cuốn sách của quỷ. Theo ghi chép trong sách, lễ triệu hồi của hàng xóm không sai. Khuyết điểm duy nhất là không có linh hồn để hiến tế cho quỷ dữ, cho nên đánh mất mạng nhỏ của mình. Bây giờ, chỉ cần tìm một linh hồn là có thể triệu hồi quỷ. Hai anh em chắc chắn có thể trốn thoát. Ngay khi hai người nghĩ xem tìm ở đâu linh hồn đó, cửa phòng đột nhiên bị bảo vệ gõ cửa. Hai người bị dọa tới không dám lên tiếng. Điều kỳ lạ là thấy bên trong không có phản hồi. Nhân viên bảo vệ tỏ ra vô cùng phấn khích. Chỉ nghe thấy anh ta nói với bộ đàm. Cuối cùng cũng chót rồi, may mắn chỉ là loại bi. Bớt mệt thêm một chút, mặc dù không biết loại bi này là gì. Nhưng từ cuộc trò chuyện này có thể đoán được, những người này sẽ không để người sống trong căn hộ này sống sót ra ngoài. Hai anh em kịp thời tỉnh lại, làm sạch vết máu trước khi nhân viên bảo vệ mở cửa và tìm một nơi để trốn. Nhưng thái quá là, bảo vệ này sau khi đảm bảo không có ai trong nhà, lúc chuẩn bị rời đi, không hiểu sao lại đi về phía Ashley đang trốn trong tủ quần áo. Sao cô lại ở đây? Anh ta chưa hỏi xong, máu nóng đã bao phủ cả hai mắt của Ashley. Mở mắt lần nữa, trước mắt chỉ còn lại Andrew. Khác với sự điên rồ khi giấc người ngày hôm qua, nhìn anh trai lạnh lùng trước mắt, khuôn mặt của Ashley lộ ra vẻ sợ hãi và bất an. Tận đáy lòng cứ lặp đi lặp lại, mình đã tạo ra quái vật gì vậy? Nhìn em gái ngốc nghếch, Andrew đưa tay ra trước, nắm lấy em gái và nói, em còn chờ gì nữa, Ashley? Cuộc phiêu lưu của chúng ta chỉ mới bắt đầu. Khi cuộc giết chóc phi lý bắt đầu, chỉ có cái chết mới có thể chấm dứt tội lỗi. Thụ động giết người trở thành chủ động giết người hai anh em. Giống như một con ngựa đang chạy trốn để thoát khỏi căn hộ, thực hiện một kế hoạch điên rồ khác. Đầu tiên họ lấy từ tay bảo vệ chìa khóa tầng 4.
Mở phòng an ninh để kiểm tra camera giám sát, biết rằng khu vực này cứ 2 tầng sẽ có một nhân viên bảo vệ canh gác, bảo vệ an ninh tầng 1 và tầng 2, bởi vì phải bảo vệ lối vào, đặc biệt được trang bị súng. Xem ra muốn chạy trốn thuận lợi, chúng ta phải tìm cách chế ngự anh ta. Khi hai anh em đang tìm kiếm biện pháp đối phó, Andrew lại vô tình phát hiện ra một tài liệu về buôn lậu nội tạng. Sau khi kết hợp với việc đánh dấu các nhóm máu, hai anh em cuối cùng cũng biết được sự thật bị khi cách ly như này. Đây là loại nhiễm ký sinh trùng gì? Rõ ràng là dưới sự cho phép của chính phủ. Buôn bán nội tạng công khai. Dù gì cũng bị coi như hàng hóa buôn bá. Bây giờ bị buộc đến điên cuồng. Hai người cũng không còn gì phải lo lắng nữa. Và họ có một kế hoạch điên rồ hơn. Hãy nhớ rằng cái đó đòi hỏi sự hy sinh linh hồn. Con quỷ có thể triệu hồi thật sao? Vì không thể chế ngự được nhân viên bảo vệ có súng. Vậy thì hãy thử sử dụng phép thuật để phá vỡ tình thế khó xử này. Trùng hợp hơn nữa là các hộ gia đình trong này để có được khẩu phần A với 2 nhân viên bảo vệ phải thực hiện giao dịch vật lý. Đây không phải là định mệnh sao? Ngay sau đó Andrew đã kiểm soát người đẹp 302 và ép cô ta dùng bộ đàm dụ dỗ bảo vệ tầng 1 đến 405 làm chuyện xấu hổ. Nhân cơ hội này để ám chị em gái quay trở lại 405 để sắp xếp lại và triệu hồi quỷ dữ. Kết thúc cũng rất hoàn hảo. Ma quỷ nuốt chửng linh hồn của bảo vệ chót rồi. May mắn hơn nữa là Ashley còn có được khả năng lấy ngọc từ tay ác quỷ, thứ tạo nên giấc mơ. Sau đó cô ta lấy súng của người bảo vệ, chuẩn bị tới gặp Andrew. Khoảnh khắc đẩy cửa phòng 302 ra, cô ta hoàn toàn chốt lặng, người đẹp toàn thân đầy vết dao. Andrew bình tĩnh, như không có gì xảy ra. Lúc này đáng lẽ phải hỏi tại sao anh lại làm tổn thương cô ta. Hướng Ashley nói ra một câu, làm cho người chơi cả đời đều không nghĩ ra được thứ gì để chất vớ. Anh ở lại đây để tìm cơ hội sao? Với Andrew, Ashley, ngay cả khi đã trưởng thành, vẫn có ham muốn sở hữu khác thường đối với anh ta. Như thể bên cạnh anh trai, không nên có phụ nữ nào khác ngoài cô ta. Ngay cả người phụ nữ xuất hiện ngắn ngủi như bây giờ, dù cô ta đã biến thành một cái xác, Ashley vẫn không thể không ghen tuông mà tức giận. Anh để em một mình với bảo vệ, để một mình ở cùng người phụ nữ này. Thật đáng xấu hổ. Không, không phải thế. Cô ta muốn bán anh. Anh vừa vô tình rớt cô ta. Đừng nghĩ đến chuyện này nữa. Điều quan trọng nhất bây giờ là ra khỏi đây. Điều quan trọng nhất là trái tim anh chỉ được em. Lời nói vậy ngay lập tức khiến Andrew không thể chịu đựng được nữa. Bắt đầu nói mình bị bạn gái chia tay. Tất cả là do em gái bí mật làm trò. Nghe vậy Ashley không giả vờ nữa, trực tiếp thừa nhận là việc mình làm. Cô ta chỉ muốn anh trai làm hỏng bản thân bất cứ lúc nào, bất cứ nơi nào. Và dù sao cô ta cũng là đứa em mà Andrew yêu thương từ nhỏ. Em bé Andrew, đừng quên là anh tự tay khóa cửa phòng. Nếu không nhầm thì Andrew lúc đó 12 tuổi. Bi kịch trong cơn ác mộng đã xảy ra. Cái người con gái đã chết khi đó, ký ức tồi tệ này, trở thành sức mạnh giúp Ashley kiểm soát Andrew. Trong tiếng hét của Ashley, Andrew bóp cổ cô ta. Chỉ vài ngày thôi, tất cả những điều phá vỡ ranh giới đạo đức đã khiến Andrew sắp sụp đổ rồi. Tay anh ta càng lúc càng mạnh, như thể chỉ cần rớt người trước mắt, có thể đạt được giải thoát vĩnh viễn. Nhưng một câu anh không nữa. Anh không thể sống thiếu em, bởi vì trong vô số đêm mất ngủ của anh, chỉ có em mới ở bên anh. Ánh mắt hung ác lập tức khôi phục bình tĩnh. Tay vô thức buông ra và thõng xuống. Lời này chạm đến nơi dễ bị tổn thương nhất của Andrew, cũng rớt chớt một linh hồn khác trong lòng anh ta. Andrew, đứa trẻ ngu dốt làm theo lệnh của em gái mình. Lúc này anh ta hy vọng biết bao nếu như trước khi buông tay, Andrew có thể chết cùng Ashley và ra khỏi căn hộ này. Chỉ là Andrew và Ashley thôi. Đáng tiếc, những sai lầm sẽ không biến mất theo thời gian. Nó sẽ luôn quay lại bằng mọi cách và mang đến cho họ sự tra tấn. Cuối cùng anh ta ôm chặt Ashley vào trong lòng, nói rằng anh thích em, chỉ là em làm cho anh có chút mệt mỏi. Sau đó, hai anh em quay lại và đã trốn khỏi căn hộ. Nhưng những người được tự do bằng một cách không chính thức. Vài tuần sau, mặc dù gió xuân vẫn còn ồn ào, nhưng cuộc chạy trốn của hai anh em như rơi vào hang băng. Để không thu hút sự chú ý của cảnh sát,
Họ không thể sử dụng chứng minh thư, cũng không thể rút tiền qua thẻ ngân hàng. Mặc dù họ đã không xuất hiện trên báo trong nhiều tuần. Họ vẫn không thể thư giãn. Họ quyết định nghỉ ngơi trong nhà nghỉ trên đường đi. An ninh và môi trường gần như không quan trọng. Dù sao thì họ cũng không có gì trong tay. Sờ vào túi, Ashley phát hiện ra mình có một khẩu súng lục. Ở khách sạn, bữa trà chiều vui vẻ chỉ có thể kết thúc sớm. May mắn là súng không bị đánh cắp. Bi kịch là họ đã chết. Thông qua tin tức, một tuần sau khi hai anh em bỏ trốn, căn hộ bị cháy. Người dân trong đó không còn sống. Ngoài ra, chưa có báo cáo nào thêm về vụ giết người. Điều còn thái quá hơn là vào cuối tin từ này, công ty gây ra vụ nhiễm ký sinh trùng bắt đầu một loạt quảng cáo mới. Xem ra xã hội này đã thối nát rồi. Hai anh em mừng cho mình, thoát khỏi những rắc rối không cần thiết, chuẩn bị cho một giấc ngủ ngon, có được sự tự do thực sự. Nhưng trong giấc ngủ, Ashley lại mơ thấy cảnh tượng kinh hoàng của hai người họ. Cô ta từ trong mộng lập tức tỉnh lại. Đây chẳng lẽ chính là giấc mộng trong miệng ác quỷ kia? Tin một nửa, cô ta đánh thức Andrew, chuẩn bị chạy trốn sớm. Nhưng hai người vừa đi qua đầu cầu, cái đầu nhỏ xoắn của Ashley có một ý tưởng mới. Cô ta muốn xem ai đã rớt cô ta. Đương nhiên cũng muốn kiểm tra xem dự đoán trong ác mộng có thật hay không. Và trong thời gian dài chờ đợi, người đàn ông đeo mặt nạ trong mơ cuối cùng cũng xuất ha. Nhưng điều kỳ lạ là người đó sau khi nhìn rõ khuôn mặt của Andrew và Ashley liền chọn rời đi. Cũng không có cùng hai người cá chớt lưới rách. Quả nhiên viên ngọc đó chỉ là giả. Andrew đã chọn theo dõi người đàn ông bí ẩn để tìm hiểu thêm. Mà điều này lại khiến tam quan của anh ta đảo ngược. Hỗn loạn hơn. Người đàn ông bí ẩn đi đến những tập hợp của những tín đồ quỷ dữ. Không nói nên lời là những tín đồ của cái gọi là ác quỷ cao quý này. Từng người một như một kẻ ngốc. Không có lựa chọn nào tốt hơn cho những kẻ đột nhập vô tội là rời đi sớm nhất có thể. Hội chúng cũng không quan tâm có thể triệu hồi quỷ không. Họ trung thành hơn với những vấn đề khác trong cuộc biểu tình, chương trình giải trí. Đây là cái gì? Giống như một nhóm vì tham lam mà trở thành quần chúng giá rẻ. Có vẻ như trong hệ thống xã hội của người lớn, người dân thà tin vào ma quỷ, cũng không muốn tin tưởng chính khách mặc da người. Hai anh em gặp lại nhau, vốn tưởng tất cả chỉ là trò đùa của quỷ dữ. Nhưng trong bóng tối lại xuất hiện một tên trùm đầu. Anh ta không do dự, chạy thẳng vào căn phòng hai người thuê. Tôi tưởng anh ta sẽ ở trong tình huống không ai nhìn thấy. Thất vọng trở về, nửa tiếng sau, trong phòng vẫn không có động tĩnh gì. Xem ra tên sát thủ này cần phải bị tiêu diệt. Đáng tiếc, anh ta lại chọn nhầm mục tiêu. Theo logic bình thường, bây giờ chạy trốn là một lựa chọn tốt. Nhưng Ashley nghĩ, người này rõ ràng là nhằm vào họ. Vấn đề này không được giải quyết, chắc chắn sẽ có rắc rối vô tận. Vì vậy, họ quyết định đến tìm bọ ngựa để bắt ve sầu. Theo kế hoạch, tất cả đều sẽ chỉ là biểu hiện chân thành của tình cảm. Cửa phòng bị đẩy ra, Andrew vẫn đứng yên. Ashley thì đã bắt đầu nhập đi. Anh muốn cùng em làm một hiệp không? Thời gian này hẳn là sẽ không bị người khác phát hiện. Mặc dù là để dụ kẻ rớt người vào mồi. Nhưng lời nói này thật sự có chút nghịch thiên. Andrew ngơ ngác, đành phải lắp bắp trả lời. Kéo Ashley trốn vào bụi cỏ của công viên. Vừa ngồi xổm xuống, Ashley tiện tay cầm súng lục, nằm vào vòng tay của Andrew. Được rồi, công việc bẩn thỉu lại phải do anh trai làm. Kẻ rớt người dường như đã sớm nhìn thấu kế hoạch của hai người, trốn trong bóng tối từ sớm, chuẩn bị đánh úp một cái bất ngờ. Đáng tiếc ý tưởng xấu của Ashley còn nhiều hơn. Vừa cười vừa nói, anh trai, mau đến bắt em đi. Một bên chui vào bụi cỏ, Andrew nạp đạn vào súng, giả vờ tìm kiếm. Khoảnh khắc kẻ rớt người nhảy ra khỏi bụi cỏ, bóp cò, bình tĩnh như một cái máy lạnh. Sát thủ chốt ngay lập tức, tạm thời biết được kẻ đứng sau là ai. Chính phủ bán nội tạng người. Có vẻ như sự tự do mà họ muốn vẫn còn rất xa. Tiền mặt đang dần hết, giờ còn có thể đi đâu nữa? Đừng vội, đừng quên, hai người này không phải là trẻ mồ côi. Họ đã để mắt đến người mẹ tốt của mình, nói là mượn chút tiền của mẹ. Tiếp tục đi lang thang, mắt lại không tự giác nhìn về phía khẩu súng đã nạp đạn. Cô gái này thật sự có chút biến thái. Cùng với tiếng gầm của xe, Ashley nhanh chóng chìm vào giấc ngủ.
Trong giấc mơ, cô ta đang ở trong một rừng phong đỏ như máu. Lúc đầu khá thoải mái, nhưng khi giấc mơ càng sâu, cô ta nghe thấy tiếng gọi của quỷ dữ. Cô ta muốn chạy trốn, nhưng trong sâu thẳm của giấc mơ, nhìn thấy con quỷ được triệu hồi. Anh ta không đến đây để đòi linh hồn của Ashley, mà muốn làm một thỏa thuận mới với Ashley. Nếu Ashley cho anh ta 2 linh hồn mới, anh ta sẽ cho Ashley một giấc mơ mới một lần nữa. Còn chưa đợi ma quỷ tiếp tục mê hoặc, Ashley đã đồng ý trước với thỏa thuận, bởi vì cô ta đã sớm nghĩ ra mục tiêu của mình rồi. Cùng với tiếng động cơ ông tô tắt, Ashley thức dậy từ giấc mơ, cô ta nắm tay anh trai, đến ngôi nhà mới của cha mẹ đã bỏ rơi họ. Thật bất ngờ, ngôi nhà mới này không giống như những gì họ tưởng tượng. Phòng khách sang trọng, vườn sau và nhà bếp sạch sẽ, tuyệt đẹp. So với những căn hộ đổ nát trước đây, nó giống như cung điện của nữ hoàng. Họ đang tìm kiếm 2 người vô đạo đức đó. Đáng buồn là ở đây không có đồ trang sức bằng vàng bạc, hơn nữa không có cha mẹ lưu luyến đối với họ, chỉ có một bản xác nhận 2 anh em đã qua đời từ lâu, giấy chứng tử và yêu cầu bảo hiểm số tiền khổng lồ. Cửa phòng bị đẩy ra. Đó là giọng nói của mẹ, tầm nhìn thờ ơ. Và Andrew giống như một người bình thường, ra khỏi phòng, muốn làm mẹ ngạc ni. Những gì họ nhận được là tại sao 2 người lại ở đây? Các người không phải bị cách ly rồi sao? Nói về thảm họa căn hộ, có vài người không tin. Nhưng đó không phải là mối quan tâm của bà mẹ. Đó là một sự mất mát sau khi hy vọng tàn vỡ. Andrew đã thấy gì? Nhưng vẫn giả vờ bình tĩnh hỏi thăm ấm áp. Anh ta rất hy vọng có thể trở lại quá khứ, quay trở lại cuộc sống bình thường. Nhưng sau khi chủ động nói chuyện một lần nữa và một lần nữa, những gì nhận được vẫn là sự quan tâm giả tạo. Cuối cùng, sau bữa tối gia đình, bà mẹ lạnh mặt. Tôi không biết phải như thế nào thì cha mẹ mới có thể ghét máu thịt của chính mình. Dù sao thì bà ta cũng nói như vậy. Ở đây đã đủ đông rồi. 2 đứa nên tìm nơi khác để ở, cho dù là bạn bè hay nơi nào khác. 2 người tốt nhất nên ở riêng. Trong lạnh còn mang theo máu ghê tởm. May mà Ashley cũng không quan tâm, nhưng Andrew luôn có một chút ảo tưởng. Vậy, một cuộc tranh cãi đơn giản lại biến thành một cuộc tranh cãi bất tận. Ashley càng ghét chính mình khi trước luôn thích kiểm soát Andrew. Tương tự, Andrew cũng không còn nghe theo Ashley nữa. Cuối cùng, kết cục của cuộc tranh cãi là Andrew có muốn hiến tế cha mẹ hay không. Mỗi khi cuộc sống xuất hiện ngã rẽ, dường như luôn có một sức mạnh bí ẩn sẽ kéo Andrew chọn con đường đen tối nhất. Và trong giấc mơ của anh ta, cuối cùng tôi cũng theo dõi được nguồn gốc của tất cả những điều này. Người hàng xóm bên cạnh bị bạn gái chia tay, người qua đường bị rớt. Tất cả những điều tồi tệ và khủng khiếp, không có ngoại lệ, đều có bóng dáng trong tuổi thơ của Andrew, như một con quỷ. Giấc mơ lại tiếp tục. Một hương gỗ quen thuộc đột nhiên xuất hiện trước mặt Andrew. Tâm trạng của anh ta dần trở nên bất an, sụp đổ, lo lắng. Cuối cùng cũng thức tỉnh anh ta. Góc nhìn bị kéo về năm 12 tuổi. Bi kịch đến bất ngờ. Bạn gái bị tra tấn chết rồi. Đáng lẽ Andrew phải tự trách mình vì hối hận. Nhưng lời nói của Ashley như tiếng ma thuật rót vào tai. Chủ đề từ đầu thú. Bằng cách nào đó nó đã trở thành cách tiêu hủy bằng chứng. Andrew lần đầu tiên trong đời hoàn thành tội ác hoàn hảo. Khi anh ta chôn những người vô tội kia xuống mồ thì cũng đã đem linh hồn của mình mãi mãi khóa trong chiếc quan tài cũ đó. Đây là bí mật của họ, cũng là lời nguyền của Ashley luôn giữ chặt lấy Andrew. Giấc mơ này, hãy để Andrew nhìn lại bản thân một lần nữa. Từ nay về sau, anh ta đồng ý với kế hoạch hy sinh cha mẹ vô lý của Ashley và chủ động nhớ lại tình yêu dị dạng của Ashley. Khi 2 người chuẩn bị tiến thêm một bước, mẹ đột nhiên xuất ha. Nhìn cái vẻ mặt vẫn ghê tởm đó, Ashley không muốn giả vờ nữa. Cô ta rút súng và trói mẹ vào tầng hầm. Và Andrew cũng nhân cơ hội này để kiểm soát cha mình. 2 anh em lần đầu tiên đe dọa cha mẹ của mình, nói mật khẩu thẻ ngân hàng để chuẩn bị chạy trốn. Sau đó bắt đầu vẽ trận, chuẩn bị thực hiện triệu hồi quỷ. Trước sự sợ hãi về cái chết, không ai chọn ngồi chờ chết. Sau khi bà mẹ thấy Ashley rời đi, bà ta bắt đầu điên cuồng xin lỗi, thừa nhận mình không nên làm vậy, đem mọi thứ đẩy cho Andrew, nhưng lại nói đây cũng không thể hoàn toàn trách bản thân bà ta. Sau khi 2 đứa trẻ được sinh ra, bà ta mới 15 tuổi, yêu cầu một đứa trẻ chăm sóc một đứa trẻ thật lố bịch. Nhìn vẻ mặt vẫn không lay chuyển của Andrew,
Bà mẹ bắt đầu dùng công việc và tiền bạc làm giao dịch. Nhưng câu trả lời vẫn là không. Lúc này bà mẹ cuối cùng cũng phát phie vì không thể thay đổi kết cục của cái chết. Tôi quyết định ghê tởm cặp anh em xấu xa này một lần nữa. Đầu tiên bà ta thừa nhận đã phản bội hai anh em để đổi lấy tia. Sau đó lại trực tiếp nói ra hành xấu xấu xa của họ khi giết người. Cuối cùng là nói giữa hai người đã vượt qua điểm mấu chốt của tình thơ. Mấy câu nói này thực sự đã ở đánh trúng Enderzu rồi. Nhưng Ashley đã xuất hiện, triệu hồi quỷ, với bóng tối bất ngờ ập đến. Cặp cha mẹ mãi mãi ngậm miệng lại, không biết là bí mật trong lòng bị vạch trần, hay là vì cực kỳ ghét cha mẹ. Lúc này Enderzu như phát phie. Nếu như nói mấy lần trước rớt người còn có áy náy, nhưng lần này rớt cha mẹ ruột lại có vẻ bất thường. Bình tĩnh Morgan mòi tin chặt đầu. Máu đang phun ra. Họ dùng lò sưởi đốt thi thể. Thịt và máu được hấp trong nồi sắt. Cuối cùng nuốt hết mọi thứ một cách bình tĩnh. Nếu ma quỷ thực sự tồn tại, có lẽ cũng chỉ thế thôi. Ôm đầu cha mẹ mà nằm trên giường ngủ say. Đồng thời, con quỷ cũng thực hiện lời hứa của mình cho Ashley một giấc mơ biết trước. Giấc mơ này không phải là dự đoán tương lai, mà đúng hơn chính là lựa chọn của bạn để quyết định kết cục cuối cùng của hai anh em. Điều tôi muốn nhất là hai anh em gắn bó với nhau, cùng nhau rơi vào địa ngục tối tăm. Nhưng sự biến dạng nhất cũng là điều mà hầu hết người chơi yêu thích. Đó là kết thúc hoàn chỉnh, mà là người thực hiện nguyện vọng cuối cùng này. Vượt qua ranh giới đạo đức với Enderzu, mãi mãi bên nhau. Nhưng dù chọn thế nào, hướng đi của Ashley vẫn điên cuồng. Cảnh ở đầu video lại được lặp lại. Hai người như người yêu, vui mừng nhặt hộp sọ của cha mẹ, chạy ra bia, như trẻ con, ném tội lỗi xuống vực sâu tối tăm. Cuối cùng, họ lại bắt đầu cuộc hành trình đến địa ngục. Vẫn là câu đó. Nếu chúng ta yêu nhau trong tội lỗi, nên yêu đến mức xương cốt đều kêu cót két. Trò chơi tạm thời kết thúc. Không biết bạn có cảm nhận được một chút niềm vui nào không? Nhưng dù sao, ba cảnh này đã hủy diệt hoàn toàn cốt cha, tội lỗi quá nhiều. Đừng thông cảm cho những gì xảy ra với hai người này. Thiết lập của trò chơi hoàn toàn khác với thực tế. Ở đây trật tự xã hội đã sụp đổ từ lâu rồi. Động cơ hành động của tất cả các nhân vật, tất cả đều phục vụ cốt lõi cho sự xấu xa. Sinh ra đã xấu. Đó chỉ là một số ít. Đừng vì bạn thích một trò chơi nào đó mà bắt chước hành xấu méo mó của nó. Hãy suy nghĩ độc lập. Yêu cuộc sống thực. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo. Tình yêu bình thường rất quan trọng, nhưng tình yêu bị bóp méo thật tuyệt vời. Đây chính là bình luận về quan tài của Ashley và Enderzu. Và chương 3 này giống như một chuyến tàu cao tốc mất kiểm soát, chạy thẳng về phía tuyến xe địa ngục. Mặc dù câu chuyện điên rồ tiếp tục vượt qua phạm 6 đạo đức người bình thường, phá hủy tam quan người xem, nhưng đây là mô tả tâm lý nhân vật tinh tế hơn. Sử dụng ký ức tan vỡ từ thực tế đến tàn nhựa, khiến cho tôi có một chút ảo tưởng về sự đồng cảm. Ảo giác này tuyệt đối không phải là ngẫu nhiên tự phát, mà là hy vọng bọn họ nhanh chóng chiến đấu trong địa ngục, tra tấn lẫn nhau trong quan tài của họ. Không phải tỏa sáng nữa. Hãy bắt đầu. Đêm tuy yên tĩnh đáng sợ, nhưng lại có thể dùng bóng tối để che đậy tội lỗi tan vỡ. Nụ cười dần dần hung dữ trên khuôn mặt Enderzu. Thân thể tàn tật trong tay là tình yêu cuối cùng mà cha mẹ để lại cho họ. Theo con dao và nĩa này va chạm thành cái này, tình yêu cuối cùng cũng bị bọn họ tiêu hóa rồi. Sau đó họ là đi vào giấc ngủ. Đây vốn là lúc hai người có thể thoát khỏi quá khứ, mơ về tương lai. Nhưng đằng sau tất cả, Enderzu định nghĩa mọi thứ như một giấc mơ. Bắt được em rồi, có lẽ đến lúc em phải bỏ chạy rồi. Nói về con đường tình yêu, có lẽ chúng ta nên nói về việc đừng làm thế với em gái anh. Tiếng đếm ngược vẫn chưa kết thúc. Đầu dao đã kề cổ Ashley. Cô ta bắt đầu cầu xin lòng thương xót. Sai rồi, anh làm gì vậy? Sau này em sẽ ngoan ngoãn nghe lời. Em nghĩ anh sẽ lại bị lừa sao? Anh ta tăng cường sức mạnh trên tay. Máu chảy theo vết dao. Đối mặt với sự thật, cô ta ngừng cầu xin lòng thương xót, bắt đầu chửi bới, cuối cùng kèm theo một câu chúng ta sẽ gặp lại sau. Máu phun tung tóe.
Cơn ác mộng cuối cùng cũng kết thúc. Tất nhiên, đây không phải là một cơn ác mộng đơn giản. Đó là giấc mơ mà ma quỷ đã cho Ashley. Cái kết này hình như nhất định sẽ xảy ra. Nhưng dù sao đi nữa, ưu tiên hàng đầu vẫn phải xử lý tốt hộp sọ của cha mẹ trước. Cứ như vậy hai người ở bờ biển như trẻ con. Ném tội lỗi xuống vực sâu tối tăm. Sau đó nghĩ về tương lai tươi sáng trong tầm tay. Nhưng trong lúc Ashley không để ý, bàn tay của Andrew đã hiển thị cùng một dấu ấn của quỷ. Lúc này họ vẫn chưa biết, dấu ấn này sẽ khiến hai người bước vào trong vũng lầy của sự tuyệt vọng. Hành trình tuyệt vọng còn hơn cả bây giờ của cả phức tạp và nhàm chán hơn. Tự do hưởng thụ cuộc sống là vớ vẩn. Chỉ có hai người họ sưởi ấm nhau và những đêm bất tợ. Andrew mệt mỏi vì áp lực và ngày càng tăng, thậm chí đến sau này đã không thể ngủ được. Nhưng đêm đó, khi tinh thần sắp sụp đổ, anh ta lại hiếm khi rơi vào giấc ngủ. Trong mơ Andrew thật nhỏ bé. Đối mặt với sự tồn tại khủng khiếp trong mơ nói ra lời cầu nguyện của anh ta. Nhờ giấc mơ này, cuối cùng chúng ta cũng nhìn thấy sự biến dạng của gia đình này. Trong 2 chương đầu tiên có thể thấy, cha mẹ của họ vì tia mà mặc họ tự sát trong căn hộ. Cuối cùng lừa được một khoản tiền bảo hiểm khổng lồ, mua biệt thự để sống. Có thể chắc chắn, cuộc sống trước đó của gia đình này không giàu có. Nhưng tôi không ngờ, họ không giàu. Không phải do gì mà do chính họ chấp nhận cái nghèo. Cha họ là một nhân viên thu ngân siêu thị bình thường, hành xử như người máy. Chỉ có thể về nhà ăn cơm nghỉ ngơi vào giờ nghỉ cho phép. Không bao giờ quan tâm đến gia đình. Còn mẹ thì sao? Một bà nội trợ trẻ tuổi. Chưa đủ tuổi nhưng có 2 đứa con. Trên mặt luôn có sự bất mãn và tức giận. Mong muốn kết thúc cuộc sống nhàm chán, nhưng cũng không nỗ lực. Sau giờ làm việc, thật sự đặt hết sức lực vào Andrew. Tất nhiên đó không phải là chăm sóc, mà là một loại giám sát cấp trên cấp dưới. Bắt Andrew học cách tự chăm sóc bản thân, chăm sóc gia đình. Khiển trách Andrew phải chấp nhận sai lầm của gia đình. Bà ta đổ hết trách nhiệm cho Andrew. Một trong những trách nhiệm lớn nhất, đã trở thành con quỷ đè bẹp Andrew. Lần đầu tiên nhìn thấy Ashley chỉ là một đứa trẻ không hiểu chuyện, luôn làm những gì mà bản thân thích. Mẹ luôn nói rằng Ashley là em gái của con, chăm sóc nó là trách nhiệm của con. Tí chuyện này cũng làm không tốt. Tôi đã nghĩ cô có thể làm tốt hơn đấy. Anh nghĩ tôi muốn thế à? Cuộc sống làm việc nhàm chán. Chăm sóc con cái còn dễ hơn thế. Con khốn không biết thỏa mãn. Cô không nghĩ cô hạnh phúc hơn tôi sao? Tôi không biết có cha mẹ như vậy không? Nhưng tôi chắc chắn rằng những người có thể nói những lời này không xứng đáng được gọi là cha mẹ. Thật không may, Andrew đã chấp nhận tất cả những điều này. Bắt đầu chăm sóc em gái Ashley. Ngược lại, Ashley cũng đem tình cảm dành cho cha mẹ. Gửi gắm ở Andrew, sợ không phải là tình cảm kỳ quặc giữa hai người này. Chưa bao giờ là tình yêu, nó bị lệch lạc, đến từ tình cảm vốn nên thuộc về giữa cha mẹ và con cái. Sau đó, màn trình diễn của Ashley nó thực sự cho thấy điều đó. Trong trường, Ashley luôn tìm cách thu hút sự chú ý của Andrew, hành sáu trẻ con với các loại nhạc cụ. Để đổi lấy sự bảo vệ của Andrew, cố ý nuốt thức ăn cũng được. Còn sẽ miệng không chọn lời mắng giáo viên là chó cái. Đây đáng lẽ phải là việc do cha mẹ giáo dục. Kết quả là Andrew chủ động tiến lên xin lỗi. Đổi thành bình thường, cha mẹ chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ qua. Nhưng làm sao cha mẹ của Andrew có thể là người bình thường? Câu trả lời của họ dành cho việc Ashley bị đuổi, thậm chí còn ác độc hơn. Thực ra lúc này Ashley cũng không phải là vô vọng. Andrew dù tính cách tốt, nhưng anh ấy vẫn có 2 người bạn muốn ở bên. Nhưng kể từ khi chuyện đó xảy ra, mọi thứ đã thay đổi. Chuyện những cô gái mà Andrew đã rớt, sự kiện chôn cất chung. Điều còn thái quá hơn là thảm kịch này bà mẹ đã biết từ lâu rồi. Thậm chí còn nói với người cha cảm giác tội lỗi trong lòng. Nhưng bà ta vẫn chọn cách phớt lờ và trốn tránh trách nhiệm. Và sai lầm lại đổ lỗi cho Andrew không chăm sóc tốt cho em gái. Kể từ đó, cả gia đình tan vỡ hoàn toàn. Andrew kiếm sống, cố gắng học cách thoát khỏi gia đình này. Ashley đã giao phó mọi thứ cho Andrew, chọn hoàn toàn sa ngã. Đáng ghét nhất là bà mẹ để hoàn toàn cô lập tội lỗi Lie, nói thẳng với Andrew. Mọi thứ về Ashley đều là trách nhiệm của Andrew. Nhưng dù vậy, Andrew vẫn có cơ hội trốn thoát. Nhưng trong kỳ nghỉ thăm ông bà, mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Muốn thông qua học tập thay đổi vận mệnh Andrew, sao cũng không ngờ tới Ashley sẽ vì bí mật đó càng thêm vô đạo đức quấy rầy anh ta. Sau khi bị từ chối chơi cùng nhau, cô ta có một trò đùa ngu ngốc về sự mất tích.
Trò đùa này khiến cho Andrew lại bị bà mẹ mắng mỏ. Em gái con là trách nhiệm của con, nó không nên được anh trai bảo vệ sao? Con trai, con nên chăm sóc tốt cho em gái mình. Không ai có thể hiểu được, càng không ai muốn hiểu. Tình cờ, anh ta kích hoạt cuộc gọi của quỷ. Con về cái gì? Anh ta quên mất, nhưng anh ấy dường như bắt đầu trở nên lý trí hơn. Lý trí đến thật sự bắt đầu quan tâm và tìm kiếm em gái. Lý trí đến thừa nhận sai lầm, không còn cãi lại những yêu cầu vô lý. Mọi người biết đấy, Andrew sẽ không vì bất cứ chuyện gì mà có tình cảm. Như một cái xác không có linh hồn, chấp nhận tất cả thông tin, ngay cả từ mẹ. Sao con không thể hòa thuận với Ashley? Bà ta luôn làm thế. Con sẽ cố gắng, nhưng nó ở khắp mọi nơi, con sắp ngạt thở rồi. Nó đang nuốt sống con. Anh em là như vậy. Kinh nghiệm còn ít như vậy. Andrew không hiểu. Bảo vệ cô ấy là trách nhiệm của con. Là con, không phải chúng tôi. Ashley là vấn đề của Andrew, không liên quan gì đến người khác. Con có muốn làm anh trai tốt của Noe không? Andrew im lặng, mặt người mẹ cũng trở nên u ám. Nếu không đồng ý thì có thể làm gì? Con sẽ... Câu trả lời nhỏ bé đã thay đổi mọi thứ. Từ đêm đó, một phần của Andrew đã dần dần biến mất rồi. Ashley đã về, một nụ cười lại hiện lên trên gương mặt Andrew. Bắt đầu một trò chơi thân thiện như anh trai và em gái. Andrew nói với Ashley, chúng ta lại là bạn tốt rồi. Tôi không nghĩ anh ta thích ai cả. Cuộc trò chuyện cuối cùng tuy không tốt đẹp, nhưng hình như họ đều cười vui vẻ. Và trong nụ cười đó, Andrew không còn quan tâm đến việc học nữa. Việc học đối với Ashley không hề dễ dàng. Cô ta dũng cảm mặc kệ quá khứ, nhưng vẫn còn nhớ người phụ nữ đó. Cô ta cầm dao đồ tể, đồ cặn bã thất thường. Cô ta bình tĩnh bóp cò. Dường như cô ta đã mất hứng thú với mọi thứ. Người bạn tâm giao và kể cả cha mẹ. Tôi không biết tại sao cô ta lại giữ nó lại. Luôn luôn là Andrew và Ashley, nhưng không bao giờ thật sự là Ashley. Andrew đã trở lại. Vậy khi nào thì tới Ashley? Lại là giấc mơ của quỷ. Sự khác biệt là không có Andrew thủa thở vào lúc này, chỉ còn lại Andrew. Lại tỉnh táo, anh ta đã thay đổi. Chiều chuộng em gái, cuối cùng biến thành sự mắng chửi tàn nhẫn. Không phải anh nói anh sẽ thức đêm khi em ngủ sao? Cái gì? Không có gì xảy ra ở đây. Tất cả là lỗi của anh, không nên mong đợi gì nữa. Đứa trẻ lại bịt miệng sụp đổ. Nhưng sự khác biệt là học được sự im lặng và... Anh ấy không hỏi yêu cầu của Ashley, họ lựa chọn chạm xăng làm điểm đến tiếp theo. Trong quá trình mua sắm, Ashley dường như cũng nhận ra điều gì đó, sau đó mua dầu và băng vệ sinh, liên tục dẫn dắt chủ đề đến điểm mấu chốt của Andrew. May mà em không có thai, đừng nói về chủ đề ngu ngốc này nữa. Ngốc, ai biết được khi em hôn mê. Anh có làm gì em không? Andrew khó chịu. Anh ta định kéo Ashley đi thanh toán, kết thúc cuộc tranh cãi vô lý này, nhưng nhìn lên thì thấy camera. Họ cảm thấy bối rối. Nhưng sau đó tiếng mở cửa cuối cùng lại khiến Andrew buồn nôn. Đó là một cặp cảnh sát. Anh ta hoảng sợ. Anh ta vốn muốn kéo Ashley rời đi, nhưng đối phương lại đưa anh ta vào nhà vệ sinh, lấy ra băng vệ sinh, không nhắc nhở hay đe dọa. Thế là bất đắc dĩ Andrew đành phải chọn cách giả vờ bình tĩnh, làm cho mình trông không giống một nghi phạm. Nhưng bi kịch là cảnh sát tuần tra vừa kịp tới, vừa vặn lại đụng phải họ. Nghi hoặc lần lượt xuất hiện trên mặt hai người. Để xua tan nghi ngờ của đối phương, Andrew thực sự đã giữ chặt em gái mình. Nói là tình nhân, điều còn thái quá hơn là người tuần tra này là một người ăn dưa. Không chỉ dạy Andrew một số kỹ năng hẹn hò, còn rất hứng thú muốn xem anh ta thực hành. Kết quả là, em yêu. Sẵn sàng đi chưa? Em yêu gì chứ? Em đã nói là em không có thai. Andrew vừa ra hiệu với Ashley, vừa lung tung nói, em yêu thân mến. Em biết không, ánh sao trong mắt em lấp lánh tới nỗi anh không biết nên lấy gì để đổi lấy một nụ hôn cùng em. Cảm ơn. Cảm ơn, không, được rồi. Nếu anh thực sự mua khỉ thật. Thật tuyệt vời, chúng ta sẽ nói chuyện sau. Không, không, bây giờ. Khuôn mặt người cảnh sát đầy mong chờ. Andrew hoảng sợ muốn chui vào khe tường. Cũng may cuối cùng không có gì thái quá xảy ra. Trong sự mong đợi đáng tiếc của cảnh sát tuần tra, hai người vui mừng rời đi. Khuôn mặt anh ấy đầy xấu hổ.
và khuôn mặt cô ấy tràn đầy niềm vui. Dù sao đi nữa, mối đe dọa tạm thời được dỡ bỏ, nhưng khi đáng lẽ phải ra đi, Andrew đã gọi lại. Vì những rắc rối không cần thiết, chờ cảnh sát đi rồi chúng ta mới đi. Bất cứ điều gì, miễn là anh hạnh phúc. Sau đó hai người đi qua bụi cây, đến đỉnh núi bên ngoài trạm xăng. Chờ cảnh sát tuần tra rời đi. Đây có thể là một lựa chọn hợp lý. Nhưng không biết tại sao, cuộc cãi vã lại xảy ra. Còn tương lai tốt đẹp thì sao? Bây giờ ngoài chạy trốn hay chạy trốn, Andrew không biết phải trả lời thế nào. Trong lòng thầm nghĩ nếu chỉ có một mình tôi sẽ ổn chứ. Tôi sẽ có một cuộc sống mới, những người bạn mới, tương lai mới. Nhưng Ashley, cô ấy ở đây. Cô ấy sẽ phát điên khi biết chuyện này. Mình phải làm gì? Mình không thể giải quyết vấn đề này, phải không? Câu hỏi này anh ta thật ra đã sớm trả lời chính mình rồi. Giá như chỉ có một mình. Sự biến mất đó khiến Andrew dần dần nhận ra không có Ashley là kết quả tốt nhất. Nhưng thói quen áp đặt lên anh ta, để anh ta không ngừng phủ nhận chính mình. Một cái ôm bất ngờ hoàn toàn phá vỡ vòng xoáy mong manh bên trong của anh ấy. Anh ta đẩy Ashley ra, muốn nghĩ về mọi thứ bây giờ. Nhưng hành động này cũng hoàn toàn chọc giận đối phương. Cuộc cãi vã bất tận lại mở ra. Tại sao anh đẩy em? Cuối cùng thì anh lại muốn đẩy em xuống vực thẳm. Thoát khỏi em luôn đi. Những suy nghĩ xấu xa lại xuất ha. Con khốn này không muốn nghe lời mình. Trong nháy mắt, Andrew đã bình tĩnh trở lại. Cố gắng xoa dịu Ashley, nhưng câu trả lời vẫn là lời buộc tội vô lý. May mắn là kết cục xấu nhất trong tưởng tượng cũng không xuất hiện. Họ quay lại trạm xăng, mời vào xe và chuẩn bị tiếp tục chạy trốn. Bi kịch là hai câu chuyện này sẽ tiếp tục hành hạ họ. Vẫn là điều bất thường đó. Andrew chủ động xin lỗi. Anh xin lỗi, anh vẫn yêu em. Tình yêu là chia sẻ, phải không? Em không phiền nếu anh lấy đi kho báu trong tay em phải không? Động cơ thầm kín của Andrew làm cho Ashley không hài lòng một lần nữa, nhưng lần này không có cãi nhau, chỉ có nhẹ nhàng oán trách và từ chối. Đó là của em, Andrew. Có vẻ như Ashley sẽ từ chối. Người phụ nữ ngu ngốc, cô ta trả lời bằng sự im lặng. Nhưng nó có thể kéo dài bao lâu? Cuối cùng cô ta vẫn thỏa hiệp, nhưng anh ta lại không đòi hỏi nữa. Coi như em là người phụ nữ ngu ngốc nhất thế giới. Đừng nói nữa, lại đây, anh biết là em yêu anh mà. Anh ta ôm cô ta vào lòng, nhẹ nhàng nói về tình yêu, cho đến khi cô ta ngủ say. Hóa ra chuyện này luôn rất đơn giản. Vào giấc mơ biết trước được chờ đợi từ lâu của Andrew. Tiếng ồn của bóng tối và sợ hãi tràn ngập những giấc mơ. Linh hồn vô tri cản trở bước chân của Andrew. Ma quỷ đã đợi lâu rồi. Không cần phải nói, anh ta dứt khoát từ chối yêu cầu của Andrew. Một linh hồn như ngươi vào đây, chỉ có một con đường chết. Linh hồn bẩn thỉu vô dụng. Tạm biệt, tôi chỉ muốn một giấc mơ. Chưa nói xong, ác quỷ đã rời đi. Andrew tưởng sẽ sớm tỉnh lại, nhưng những linh hồn khủng khiếp trốn trong bóng tối, chạm vào sự thật khủng khiếp. Anh ta chắc chắn sẽ chết ở đây. Anh ta phát điên lên, bắt đầu tìm cách thức tỉnh. Nhưng những gì phải đối mặt là bóng tối vô tận. Bóng ma đánh tường, trong bóng tối anh ta bắt đầu bất lực kêu cứu. Dậy đi, đồ rác rưởi. Đừng bắt em phải vào đó. Sự can thiệp của Ashley cuối cùng đã thay đổi giấc mơ, giúp Andrew cóc một cơ hội để thở. Một lát sau, anh ta mở mắt ra. Cảnh tượng hại người mâu thuẫn với tinh thần yếu ớt của anh ta. Mất thân tay chân khiến anh không thể tin được. Phát điên tìm kiếm khắp nơi, cho đến khi nhìn thấy cái đầu quen thuộc. Đó là Ashley. Andrew điên cuồng muốn ghép cơ thể cô ta lại với nhau. Kết quả vẫn là một mớ hỗn độn. Andrew bắt đầu run rẩy. Một tâm hồn đen tối khổng lồ sau lưng anh ấy. Em là của anh. Vô số xúc tu nuốt chửng Andrew và anh ta thức dậy một lần nữa. Trong vòng tay vẫn là Ashley đầy bất hạnh đó. Xin lỗi, lần sau anh sẽ không lấy thứ đó nữa. Lần sau, anh sẽ không bao giờ gặp lại nó nữa. Đồ trộm cắp. Nhân tiện, giấc mơ dự đoán khá tốt. Rớt em không đủ cho anh sao? Còn muốn làm giống như với cha mẹ mình, cắt nhỏ em ra sao? Anh chỉ muốn ghép em lại với nhau. Tranh cãi lại xảy ra, nhưng Ashley rõ ràng không còn vô lý nữa, mà là con quỷ Andrew đã rớt cô ta. Nói hết đi. Cuối cùng từ từ cầm dao đồ tể lên, đặt trên cổ họng của Andrew. Em đã hy vọng giữa chúng ta sẽ thay đổi.
Nhưng bây giờ có vẻ như không có hy vọng nữa. Một người trong chúng ta phải chết. Và người đó sẽ không phải là em. Người mà cô muốn được chôn cất để quan sát là Andrew thuở thời hay là Andrew hiện tại. Cô ta biết giấc mơ sẽ thành hiện thực. Nhưng cô ta vẫn còn ảo tưởng. Mong bị anh ta rớt. Hoặc không phải Andrew đã rớt cô ta, mà là Andrew thuở thơ ấu, người luôn ở bên anh ấy. Andrew, em sẽ cho anh một cơ hội khác để sửa chữa. Câu trả lời thất vọng khiến dao nhọn tiến thêm một bước nữa. Nhưng Andrew lúc này đã có thể nhìn rõ mọi thứ. Một cái gì đó trước đây mà anh ta hằng mong ước. Ngón tay không báo trước chọc vào hốc mắt của Ashley. Con dao rơi xuống ngay lập tức. Trong giọng nói của Andrew không còn sự chăm sóc của ngày xưa, biến thành đổ lỗi theo cách chỉ huy. Hay em nghĩ anh đang đùa? Cho đến khi nắm đấm lạnh lẽo đập vào má cô ta. Ashley không thể tin được. Nước mắt đong đầy trong mắt. Cô ta bắt đầu sợ hãi. Lần đầu tiên xin lỗi Andrew. Em hứa sẽ ngoan ngoãn từ bây giờ. Trước đây Andrew là người yêu cô ta nhất. Cô ta nghĩ anh trai sẽ tin cô ta một lần nữa. Biểu cảm khinh thường lại giống như bối rối. Có vẻ như Andrew đã tìm lại được một chút gì đó. Cảm giác của anh trai khi vào nhà. Đột nhiên tiếng gõ cửa sổ làm gián đoạn hai người. Đó là một gia đình 3 người muốn đi cắm trại. Vì không tìm thấy người bán vé, cho nên mới đến quấy rầy giây phút ngọt ngào của hai người. Hành động liều lĩnh này, người bình thường sẽ không vui đâu. Gặp gỡ Andrew và Ashley, đó chính là bất hạnh lớn nhất của họ. Một ý nghĩ xấu xa đột nhiên nảy ra trong lòng Andrew. Không phải vừa rồi lãng phí một giấc mơ sao? Bây giờ đây không phải là có lễ vật để tiếp tục hiến tế rồi sao? Đẩy cửa xe ra, kéo Ashley đuổi kịp gia đình đó. Nhưng trước đó, anh ta vẫn muốn kiểm tra xem Ashley có thật sự nghe lời không. Cách tốt nhất đương nhiên là ở trước mặt con quái vật nhỏ này, gọi điện thoại cho bạn gái cũ. Anh ta lại ở trước mặt Ashley quay số. Giọng nói quen thuộc vang lên, thần kinh căng thẳng của Andrew cũng dần dần thư giãn. Trong căn phòng ấm áp, tiếng nói của cô gái dần dần lớn hơn. Anh rất nhớ em. Nhưng không phải anh đã chia tay với em vì em gái sao? Một sự không vui xuất hiện trên khuôn mặt của Andrew, cuối cùng trở thành một từ bẩn thỉu. Anh mới chớt một lúc mà em đã có người yêu mới. Rất chung thủy. Không, không phải thế. Em cứ tưởng anh đã chớt thật. Chỉ muốn tìm một người để ở bên. Giải thích không giúp được gì. Andrew chửi bới. Một bên kéo Ashley vào lòng. Hành động càng ngày càng mờ ám, dường như vì chia tay trong không cam lòng nên muốn tìm kiếm sự an ủi từ người khác giới, ngay lúc sắp hôn nhau. Andrew, anh muốn gì? Về nhà và đốt chốt em gái anh đi. Vốn nghĩ sự tức giận này sẽ khiến Andrew tỉnh lại, nhưng anh ấy chỉ hài lòng cúp điện thoại. Ashley, bây giờ em có hài lòng không? Rồi nhẹ nhàng hôn lên má cô ta. Bắt đầu từ đây, câu chuyện hoàn toàn triển khai. Tất nhiên, đây không phải là thứ gì tốt đẹp, đó là sự hắc hóa hoàn toàn của Andrew. Một mặt lợi dụng em gái, giải quyết nỗi buồn không muốn bị chia tay, một mặt đáp ứng mong đợi của em gái, để kiểm soát cô ta tốt hơn. Đúng như anh ấy mong đợi. Kế hoạch hiến tế gia đình cắm trại thuận lợi hơn trước. Ashley vì muốn làm theo kế hoạch ban đầu mà không ngừng tra tấn, giết chóc không biến thái. Để triệu hồi quỷ, hiến tế linh hồn, không để lại dấu vết, tội ác hoàn hảo nhất. Đáng tiếc vẫn bị lộ. Nhưng đứa trẻ trong gia đình này chạy trốn ngay dưới mũi Andrew. Khi Andrew đuổi kịp chúng, phía xa đã có tiếng chuông báo động. Chạy trốn là lựa chọn tốt nhất. Nhưng Andrew lại đập vỡ cửa sổ xe. Đứa trẻ tội nghiệp bị kéo ra ngoài. Andrew một lần lại một lần vung dao đồ tể. Ashley không biết tại sao ghen tị với chúng, làm tôi cảm thấy còn đáng sợ hơn cả Ashley. Chính là Andrew. Andrew đưa ra thực tế là anh ta không thể trốn thoát. Trước mặt mọi người, thiếu sự hiến tế này, ác quỷ không thể thực hiện bất kỳ điều ước nào cho họ nữa. Andrew lại nổi giận. Các ngươi còn thiếu một linh hồn thầm lặng. Đừng nói nhảm nữa, quỷ dữ, mau đưa tôi và anh trai đi. Không biết tại sao, ngụ ý rằng lời mở miệng của Ashley đã làm cho quỷ dao động. Anh ta mở một con đường dẫn đến lãnh thổ của mình. Hai anh em không do dự, chạy vào. Đáng tiếc, họ lại bỏ chạy. Nhưng đồng thời, mối quan hệ thống trị của hai người một lần nữa xuất hiện sự đảo ngược. Vừa giành được quyền chủ động, Andrew đã mất đi tất cả ở đây. Ashley trở thành người dẫn đầu, dẫn anh trai vào phòng của quỷ. Ở đây, bản chất bị kìm nén của cô ta hoàn toàn được giải phóng. Nghe lời gì đó đã sớm bị bỏ lại phía sau. Đầy những từ bẩn thỉu về sự xấu hổ. Đôi khi ngay cả trước mặt Andrew, cô ta cũng không thể ngừng. Ở những chuyện bẩn thỉu.
Làm sao chúng ta có thể tồn tại ở đây? Cho dù có thể sống sót ở đây, chúng ta có thể làm gì? Chúng ta sẽ thống trị nơi đây. Tuyệt đối không, có thể nuôi chúng làm thức ăn. Đừng nói nữa, thật là một tương lai địa ngục. Chủ đề dần dần bắt đầu không liên quan. Hành động của Ezili cũng ngày càng phù phiếm. Không biết là Enderzu muốn chiếm lại quyền chủ động, hay là thứ ẩn giấu trong lòng anh ta đang kích động. Lại hôn lên má Ezili. Hành động của hai người bắt đầu quá thân mật. Được, tôi thực sự đã đánh giá quá cao giới hạn của hai anh em này. Nhưng dù sao, cuối cùng Ezili đã chấp nhận. Lời khuyên rời đi càng sớm càng tốt của Enderzu. Họ bắt đầu làm hài lòng ác quỷ hàng ngày. Bắt những linh hồn chạy trố, sửa đồ chơi lỗi. Thỏa mãn tất cả sự tò mò của quỷ. Nhưng tất cả dường như không bao giờ kết thúc. Ác quỷ vẫn tiếp tục đề xuất. Ác quỷ đã mở đường cho Ezili tiết lộ những nghi ngờ của mình. Tình trạng của cô có vẻ không tốt. Có nhiều cơ hội như vậy sao lại chọn rời đi? Tôi có gì không tốt? Tôi không hiểu tại sao cô lại bị ám ảnh bởi anh trai của mình như vậy. Anh ta chỉ là một linh hồn không biết điều, không bao giờ có thể trở thành một sự tồn tại đen tối như cô. Đó là chuyện giữa tôi và anh ấy. Anh không cần phải hỏi. Bất đắc dĩ ác ma đành phải mang theo Ezili tiếp tục tìm kiếm những linh hồn bị mắc bẫy. Nhưng anh ta lại cố tình làm hỏng hết lần này đến lần khác, cho đến khi anh ta không thể thoát khỏi bẫy một lần nữa, hoàn thành thành công. Ác quỷ có được những gì anh ta mua, nhưng cũng đồng thời đưa ra yêu cầu cuối cùng của mình với Ezili. Cô là một ứng cử viên tốt để hợp tác với tôi, nhưng cô còn nhiều việc phải làm. Trước đó, cô phải xử lý anh trai mình. Ý anh là sao? Tôi có một giấc mơ có thể chia sẻ với cô. Hả? Tôi quên là anh đã nhìn thấy tương lai của tôi. Tin hay không cũng được. Nếu cô đưa anh ta ra khỏi đây, anh ta sẽ phản bội cô. Anh ấy sẽ ôm cô, làm tê liệt cô bằng ngôn ngữ dịu dàng, ăn cắp chuối ngọc của cô một lần nữa. Chính xác, anh ấy đã làm thế. Sức mạnh của tình yêu bị lung lay, nhưng miệng vẫn phản bác. Vậy thì sao? Anh ấy vẫn sẽ trả lại cho tôi sau khi lấy đi. Anh ta sẽ phá hủy nó. Sự ngạc nhiên và biểu hiện không thể tin được của Ezili xuất hiện cùng lúc, nhưng Ezili vẫn chọn tin tưởng anh trai mình. Cô ta làm gián đoạn sự mê hoặc của quỷ dữ, vội vã trở về bên cạnh Enderzu. Mặc dù cô ta đã từ chối con quỷ, nhưng lời nói của quỷ cũng khiến cô ta khổ sở. Ezili dùng ngón tay ở trên lưng Enderzu vẽ một mặt buồn, cố gắng thuyết phục Enderzu từ bỏ việc rời đi. Câu trả lời có thể đợi được là một câu ác độc. Cuộc tranh cãi giữa hai người lại bắt đầu. Nhưng khác với những lần trước, Enderzu nói với Ezili rằng anh là anh trai của em, không phải cha mẹ em. Tại sao em luôn đặt kỳ vọng về cha mẹ lên người anh? Và tình cảm giữa chúng ta căn bản không phải là tình yêu. Em đã từ bỏ rất nhiều vì anh. Ngay cả cô bạn gái bẩn thỉu của anh cũng chỉ là nói dối để chạy trốn khỏi anh. Đừng dùng cái gọi là tình yêu của em nữa, tùy tiện xâm phạm cuộc sống riêng tư của anh. Và tôi đã chán ngấy hành xáo của em rồi. Đi đi. Cút đi. Ezili dùng tiếng hét và một cái tát kết thúc cuộc tranh cãi này. Hai tên ngốc vô vọng. Đêm dài có chút khó chịu, Enderzu vẫn không từ bỏ ý định rời đi. Đồng thời, ma quỷ vẫn không từ bỏ ý định dâng hiến ban đầu đó. Lần đầu tiên, họ đã thực hiện một thỏa thuận. Miễn là Enderzu tìm và hiến tế 5 linh hồn lang thang, anh ta sẽ thả hai người, không có yêu cầu nào khác. Miễn là Enderzu làm điều đó. Buồn cười, ma quỷ làm sao có thể giữ lời, thêm điều kiện để thực hiện mong muốn. Enderzu rất nghi ngờ động cơ của mình. Bất kỳ Ezili có gây sự như bây giờ anh ấy không có cách nào khác. Đương nhiên đối mặt với anh ta vẫn là vĩnh viễn không ngừng. Bị quỷ đánh tường, linh hồn lang thang trong lời hứa cũng không tồn tại chút nào. Khi anh ta thấy bản thân bị mắc kẹt ở nơi đây và những thi thể ngổn ngang xung quanh, Enderzu nhận ra rằng con quỷ đã chơi anh ta. Con quỷ muốn dùng cùng một phương pháp, cũng chơi chết Enderzu, nhưng anh ta sẽ không ngồi yên. Vứt xác đi, tay dính đầy máu, vẽ lại trận pháp. Bất kể là ai, anh ta cũng không quan trọng. Chỉ cần có thể giúp anh ta rời đi là được rồi. Mặt đất bắt đầu run rẩy, bầu trời màu máu bắt đầu nuốt chửng mọi thứ. Một bóng người khổng lồ xuất hiện trước mặt anh ta, quen thuộc và xa lạ. Một người một ma gặp nhau. Lúc này bọn họ thật sự không biết nhau, nhưng ma quỷ chỉ có những mối quan hệ mạnh mẽ mới có thể triệu hồi nó đấy. Để biết quá khứ của hai người, anh ta bắt đầu lật lại quá khứ của Enderzu với dòng chảy của ký ức, quá khứ đen tối và biến thái của Enderzu. Cuối cùng xuất ha, Enderzu, anh ấy chưa bao giờ là người tốt. Trong ký ức anh ấy chăm chỉ tiến bộ. Trên thực tế, anh ta chỉ là một kẻ bỏ học. Trong ký ức, gia đình anh ấy là trên hết. Thực ra anh ấy làm tổn thương cha mẹ, làm tổn thương em gái. Anh ấy bình tĩnh và khách quan trong ký ức.
Trên thực tế, anh ấy là một người ái kỷ. Nói chung, anh ta là một tên rước người, một người anh trai, một tên cặn bã si tình. Còn nhớ anh ta có bạn gái cũ bị chia tay không? Nói một cách phóng đại hơn, còn có một cô gái bị anh ta tự tay rớt chớt. Tình yêu của anh ấy không đến từ họ, mà là từ người em gái mà anh ta vĩnh viễn không dám nhìn thẳng. Cho dù góc ký ức có u ám đến đâu, luôn có một con búp bê màu hồng. Đó là món quà Ashley tặng Andrew. Cũng là lần đầu tiên Andrew đối mặt với tình cảm u ám của mình. Tuổi vị thành niên là thời điểm thú vị nhất trong cuộc đời. Andrew và Ashley đã có lý tưởng về tình yêu, mỗi ngày không qua được nữa. Ashley hào hứng nói với anh trai, em đã có một người để hẹn hò, bây giờ phải đi ngay. Trên mặt đều hiện lên tâm tình đối với tình yêu. Nhưng khi Ashley rời đi, Andrew nghĩ tới hình ảnh Ashley bị quấy rối. Anh ta không biết vì sao từ đáy lòng chui ra cỗ cảm xúc. Andrew mặc quần áo vào, muốn tìm Ashley ngay lập tức. Khoảnh khắc đẩy cửa là một bóng người quen thuộc. Thần kinh căng thẳng đột nhiên quay trở lại. Anh ta không biết vì sao lại có chút vui vẻ. Biết là Ashley chủ động thả con chim bồ câu đó, anh ta càng vui sướng hơn. Nhưng không ai nghĩ ra, hành sáu thả chim bồ câu của Ashley khiến Andrew rơi vào vũng bùn càng thêm đáng sợ. Ngày khai giảng, mọi người bắt đầu xa lánh Andrew. Tin tức về tình yêu loạn luân của hai người họ bắt đầu lan rộng khắp nơi. Andrew tức giận tìm ra thủ phạm, muốn giải quyết chuyện này bằng bạo lực. Nhưng trong miệng anh ta lại nghe được một sự thật càng thêm tuyệt vọng. Tôi không tung tin đồn gì cả. Ashley tự nói vậy và rất hạnh phúc. Andrew bắt đầu sợ hãi, muốn hỏi tại sao Ashley lại làm như vậy. Nhưng sau khi gặp cô gái đó, anh ta có một ý tưởng mới. Nếu có bạn gái, tin đồn này không phải sẽ tự biến mất sao? Kể từ đó, anh ta và cô gái là người bạn duy nhất của Ashley đó. Anh ấy khoe khoang với bạn bè, lại cố ý tránh ánh mắt của Ashley. Không lâu sau, tin đồn đã biến mất. Nhưng mối quan hệ của Ashley với anh ta dần dần xa cách. Andrew tưởng đó là cách anh ấy bước vào cuộc sống. Sau khi bạn gái thú nhận mà không báo trước, Andrew và Ashley một lần nữa rơi vào cuộc cãi vã không bao giờ kết thúc. Cuối cùng anh ta lại thỏa hiệp và lấy con búp bê màu hồng làm quà, giải quyết mâu thuẫn. Từ đó anh ta bắt đầu dùng phương pháp kín đáo hơn giữa bạn gái và em gái. Cho đến ngày đó, bạn gái đưa anh ta đến với cô gái mà anh ta đã rớt. Anh ta đã ngã quỵ, lúc này mới nhớ đến người bạn đầu tiên của Ashley. Luôn luôn là hai người này, vốn chỉ muốn rớt một người, bây giờ lại khiến một người khác rơi vào vũng lầy. Anh ta tưởng có thể trốn thoát, nhưng cuối cùng vẫn không thể rời khỏi Ashley nửa bước. Từ ngày đó, anh ta nhìn bạn gái mình, nhưng tất cả những gì anh ta có thể nghĩ đến là hình dáng của Ashley. Andrew càng muốn thoát khỏi, thì những mảnh vỡ càng trở nên rõ ràng. Thậm chí Andrew còn bị bao phủ bởi những suy nghĩ bẩn thỉu đó. Anh ấy biết mình không thể làm thế nữa. Trong thời gian học đại học, anh ấy và Ashley hoàn toàn mất liên lạc. Cuối cùng càng đi càng xa. Có thể xa lánh nhưng cảm xúc liên tục bị tồn đọng. Cuối cùng biến thành cãi vã. Bên trong và bên ngoài trở thành vượt bia. Lại buồn bã bỏ đi. Nhưng ngày anh ta muốn chạy trốn, bạn gái cho anh ta một cơ hội cuối. Hay là chúng ta thú nhận mọi thứ với Ashley đi, nếu không thì chia tay ngay bây giờ đi. Andrew do dự, nhưng ông trời đã quyết định thay cho anh ta. Hôm đó, việc ông nhiễm ký sinh trùng đã trói chặt Andrew và Ashley lại với nhau. Nhiều thằng đói khát làm cho tinh thần họ gần như sụp đổ. Cũng may ông trời ban cho anh ta phương thức giải quyết mới. Mọi chuyện cứ tự nhiên xảy ra. Thứ tình cảm của Andrew dành cho Ashley dần bại lộ. Nhưng bây giờ họ lại bị giam cầm trong một môi trường cô độc. Anh ta có thể cầm cự được bao lâu? Bức ảnh được kéo đến cái đêm cha mẹ bị rớt. Anh ta bình tĩnh xử lý thi thể, một lần nữa phục vụ món ngon cho Ashley. Nhưng đồng thời, anh ấy cũng chán ngấy việc nhìn thẳng vào Ashley. Trước mặt anh ta biến thành Ashley, cuối cùng trở nên vô ngữ. Nhưng anh ta cũng không thể. Anh ta nhìn lên bầu trời, ác quỷ lại xuất ha. Hai người cuối cùng cũng nhớ lại mối quan hệ giữa họ. Chỉ yêu em thôi, em vẫn như anh nhớ. Đầy sự lừa dối vô tận. Tôi sẽ tìm cách giải quyết chuyện này. Nhưng anh cũng phải tìm ra những gì anh muốn. Tôi muốn bảo vệ em ấy, thật mâu thuẫn. Tôi nên bảo vệ em ấy, nhưng em ấy luôn không nghe lời tôi. Không, có lẽ em ấy chưa bao giờ tôn trọng tôi. Những lời này trái với ý muốn như thế nào? Dưới sự truy vấn của quỷ, Andrew sụp đổ, cảm như trái tim. Em ấy có ý nghĩa rất lớn với tôi, nhưng tôi thậm chí không thể ôm em ấy. Tôi thực sự muốn làm điều đó, nhưng đó là sai, phải không? Ác quỷ tự trách mình, vuốt ve trán Andrew, nhẹ nhàng nói, vậy nhất định sẽ rất khổ sở. Từ bây giờ, mọi thứ sẽ ổn thôi. Sự ấm áp khiến anh đột nhiên buông tay. Andrew bắt đầu cầu xin sự giúp đỡ từ ác quỷ, và anh ấy cũng dùng tình yêu để khẳng định.
Câu chuyện của chương 3 tạm thời kết thúc. Trong cuộc đối thoại với ác quỷ không khó nhìn ra, Enderzu thực sự có một tình yêu dị dạng dành cho Ashley. Nhưng tình yêu trong miệng Ashley chắc chắn không phải là tình yêu, mà là tính chiếm hữu khi bị mất đi cảm giác an toàn. Nhưng cũng áp đặt tình cảm của cha mẹ lên Enderzu. Cô ta nhầm loại tình cảm này thành tình yêu và cần xác minh khẩn cấp. Nhưng cô ta sẽ sớm nhận ra thực tế này và bắt đầu ghét cảm giác này. Câu chuyện Ashley tiếp theo sẽ giải thích chi tiết hơn. Đúng rồi, câu chuyện thứ 3 mất 2 năm không phải là trì hoãn, mà là để nhánh câu chuyện tinh tế hơn và làm cho các nhân vật của Enderzu và Ashley trở nên lập thể hơn. Không còn lý do chính đáng nữa. Nhưng dù sao đây cũng chỉ là một trò chơi. Chúng tôi khuyên bạn không nên đắm mình vào đó. Chỉ cần thưởng thức câu chuyện là được rồi. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.